Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay với các tin tức quốc tế đáng chú ý sau. Tiếp tục tình hình xung đột ở Đông Âu, truyền thông phương Tây mới đây đã đăng tải những màn rượt đuổi đầy kịch tính của các máy bay chiến đấu Ukraine và tên lửa Nga ở trên không, khiến người xem muốn nghẹt thở. Trong khi đó, sau chiến công lớn là giành lại các thành phố trọng điểm gồm Kharkiv và Kherson, chiến dịch phản công của Ukraine dường như đã chững lại và đối mặt với những thách thức khó khăn hơn. Vậy xung đột Nga-Ukraine trong thời gian tới sẽ diễn biến theo chiều hướng nào, đặc biệt là khi mùa đông đã đến? Tổ chức Y tế Thế giới WHO dự đoán những tháng giá lạnh sắp tới sẽ khiến thêm ít nhất 2 triệu người Ukraine di cư. Tuy nhiên, dù ở lại hay rời đi, người Ukraine sẽ phải đối mặt với nhiều rủi ro về sức khỏe. Cũng tại lục địa già, Liên minh châu Âu EU cảnh báo căng thẳng Serbia và Kosovo đang leo thang, có thể dẫn đến một cuộc xung đột bạo lực. Liên quan đến những bất ổn ở Trung Đông, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan mới đây tuyên bố các hoạt động quân sự của nước này ở miền Bắc Iraq và miền Bắc Syria sẽ không chỉ giới hạn ở trên không. Tại điểm nóng hạt nhân trên bán đảo Triều Tiên, Hàn Quốc tiếp tục tìm kiếm sự giúp đỡ của Nga và Trung Quốc để kiềm chế Bình Nhưỡng. Những vấn đề nổi bật khác trên thế giới, rapper tai tiếng Kanye West tuyên bố tranh cử Tổng thống Mỹ 2024. Tổng thống Mỹ đương nhiệm Joe Biden phóng sinh đôi gà Tây, một truyền thống nhân ngày lễ tạ ơn. Ở Nhật Bản, chính phủ bắt đầu điều tra giáo hội Thống giáo, một tổ chức tôn giáo được công chúng đặc biệt chú ý đến sau cái chết của cựu Thủ tướng Shinzo Abe. Italy hỗ trợ kinh phí tổ chức hôn lễ trong giáo đường. Các trường học ở Latvia sẽ ngừng dạy tiếng Nga từ năm học 2026-2027. Phần cuối chương trình sẽ là những câu chuyện đầy thú vị trong cuộc sống. Đến Ai Cập, cùng làm quen nghệ nhân biến giấy vụn và nhựa thành đồ thủ công mỹ nghệ tuyệt đẹp. Trải nghiệm bữa tiệc ánh sáng tại triển lãm nghệ thuật đa vũ trụ ở thành phố New York, Mỹ. Nội dung chi tiết sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị khán giả đến với chương trình Thế giới hôm nay ngày 22 tháng 11. Như thường lệ, phần đầu chương trình sẽ là những thông tin cập nhật về xung đột Nga-Ukraine. Trong suốt gần 9 tháng xung đột diễn ra, bên cạnh các màn đấu tố qua lại, nhiều video phô diễn sức mạnh quân sự của các bên đã xuất hiện trên mạng xã hội, thu hút sự quan tâm của công chúng. Sau đây, hãy cùng chúng tôi theo dõi những khoảnh khắc đầy kịch tính của các máy bay chiến đấu phòng không Ukraine khi rượt đuổi tên lửa hành trình Nga và bắn hạ nó. Video được tài khoản Ukraine Russian True đăng tải trên Twitter cho thấy một chiến cơ MiG-29 của Ukraine bám đuổi tên lửa hành trình KH-101 của Nga trên bầu trời rồi bắn một tên lửa triệt hạ nó. Theo trang Asian Times, cảnh quay trên được ghi lại tại tỉnh Chernivtsi, phía tây nam Ukraine. Người đứng đầu chính quyền địa phương Ruslan Jabaranyuk đã xác nhận thông tin trên. Vị quan chức nói máy bay Ukraine đã bắn hạ tên lửa Nga trên bầu trời Snipchovsky và phần còn lại của tên lửa này rơi xuống hồ. Trong khi đó, một video tương tự khác trên kênh Odessa Info Telegram chia sẻ cho thấy tiêm kích MiG-29 của không quân Ukraine phóng tên lửa không đối không AAM được cho là trúng tên lửa hành trình hoặc máy bay không người lái của đối thủ. Chất lượng video này cũng không đủ tốt để xác định có mục tiêu nào bị đánh chặn hay không. Theo Asian Times, hiện các trung đoàn không quân Ukraine đang dùng máy bay chiến đấu MiG-29 và Su-27. Trong đó, dòng máy bay chiến đấu MiG-29 thực hiện các nhiệm vụ tấn công từ trên không xuống mặt đất, còn Su-27 chủ yếu được dùng để chiến đấu không đối không. Thưa quý vị, thời gian qua, Ukraine đã đạt được chiến công lớn khi giành lại quyền kiểm soát hai thành phố chiến lược trọng điểm là Kharkiv và Kherson. Trang Asian Times nhận định những thành công này được tạo nên nhờ 3 yếu tố chính. Đó là sự nỗ lực chiến đấu của quân đội Ukraine, khả năng tận dụng các lỗ hổng của đối phương và sự viện trợ vũ khí kịp thời của các đồng minh. Tuy nhiên, các cuộc phản công của quân đội Kiev có vẻ đang chững lại và giờ đây họ sẽ phải đối mặt với tuyến phòng thủ vững chắc của quân đội Nga tại các vùng lãnh thổ chưa được giải phóng. Theo Asian Times, sau khi tiến hành hoạt động quân sự tại Ukraine, Nga đã quên mất mục tiêu chính ban đầu là chỉ cần giải phóng vùng Donbass và tiến đến phi hạt nhân hóa và phi quân sự hóa khu vực này.
Do đó, mặc dù đã đạt được thành công ấn tượng khi bắt đầu chiến dịch quân sự đặc biệt, bước tiến của Moscow đã bị chững lại khi quá tập trung vào chiến tuyến Kharkiv và Kherson. Các cuộc giao tranh ở hai nơi này kéo dài đã làm hao tổn binh lực và thiết bị quân sự của Nga. Trong khi đó, việc sáp nhập lãnh thổ Kharkiv và Kherson không phải là mục tiêu ban đầu. Phía Ukraine nhận được viện trợ vũ khí kịp thời từ phương Tây, đồng thời biết cách tận dụng các lỗ hổng của quân đội Moscow tại Kharkiv và Kherson. Điều đó giúp Ukraine phản công mạnh mẽ tại hai khu vực chiến tuyến này và khiến Nga phải tuyên bố rút quân nhanh chóng. Sau chiến công vang dội ở Kherson, quân đội Kiev có thể sẽ mất một khoảng thời gian để củng cố lực lượng. Tuy nhiên, quá trình củng cố này đã gặp nhiều khó khăn khi gần đây quân đội Moscow đã thực hiện chiến dịch tấn công trên không nhắm vào các cơ sở năng lượng quan trọng của Ukraine. Tờ Washington Post dẫn lời của nhà phân tích Marcel Craig tại Viện Nghiên cứu Chiến tranh ISW cho rằng khả năng cao là quân đội Kiev sẽ không thể thực hiện một đợt tấn công quy mô lớn nào kể từ đây cho đến tháng 1 hoặc tháng 2 năm sau. Một quan chức giấu tên ở châu Âu tiết lộ với tờ Washington Post rằng Nga đang tận dụng thời gian để đào tạo và triển khai thêm lực lượng. Bên cạnh đó, lực lượng Moscow cũng đang củng cố các vị trí phòng thủ. Họ đang đào các chiến hào dọc theo biên giới bán đảo Crimea và đặt các hệ thống tên lửa HIMARS, MLRS dọc theo hữu ngạn sông Dnipro. Vì vậy, việc Ukraine phản công lúc này là rất khó giành chiến thắng vì hàng phòng thủ của Nga rất vững chắc và gần như không có lỗ hổng nào. Theo Washington Post, hiện tại Ukraine chỉ có thể phản công về phía nam từ tỉnh Zaporizhia để cắt đứt cây cầu nối Nga với bán đảo Crimea. Tuy nhiên, với lực lượng binh sĩ đông đảo vừa mới huy động được sau lệnh động viên, quân đội Nga hoàn toàn có thể nhanh chóng ứng phó với các cuộc tấn công của Kiev. Thưa quý vị, cuộc xung đột Nga-Ukraine được dự đoán sẽ khắc nghiệt hơn trong những tháng lạnh giá phía trước. Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo mùa đông năm nay sẽ là một thách thức tiềm ẩn nguy cơ chết người đối với hàng triệu người Ukraine. Phát biểu trong cuộc họp báo ở Kiev, ông Hans Kluge, giám đốc khu vực châu Âu của WHO nói, chúng tôi ước tính sẽ có thêm 2 đến 3 triệu người Ukraine sẽ rời bỏ nhà cửa đến nơi ấm áp và an toàn hơn. Tuy nhiên, họ phải đối mặt với những thách thức về sức khỏe như COVID-19, viêm phổi, cúm và cả nguy cơ mắc bệnh bạch hầu hay sởi ở nhóm dân số chưa được tiêm phòng. Theo vị quan chức này, những người chọn ở lại sẽ phải tìm các phương pháp sưởi ấm thay thế và việc sử dụng than hay củi đốt, máy phát điện chạy bằng dầu diesel hay lò sưởi điện cũng tiềm ẩn những rủi ro về sức khỏe, đặc biệt là đối với trẻ em, người già và những người mắc bệnh hô hấp tim mạch. Ông Kluge cho biết thêm, cuộc xung đột kéo dài hiện nay cũng đang gây ra những tổn hại nghiêm trọng đến sức khỏe tinh thần của người dân Ukraine. Khoảng 10 triệu người đang đối mặt với nguy cơ mắc các chứng rối loạn tâm thần như căng thẳng, lo âu, trầm cảm, sử dụng chất gây nghiện và rối loạn căng thẳng sau chấn thương. Theo số liệu mới nhất của Liên Hợp Quốc, hơn 7,8 triệu người Ukraine đã di cư sang các quốc gia châu Âu kể từ khi xung đột nổ ra hồi cuối tháng 2. Trong số này có 2,8 triệu người đến Nga. Thưa quý vị, người đứng đầu một thành phố phía đông Serbia, Nga, cũng là một cựu lính nhảy dù, mới đây đã xin từ chức để đăng ký tham gia chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine với tư cách là một tình nguyện viên. Thông tin được trang RT đăng tải. Chia sẻ trên mạng xã hội, thị trưởng thành phố Chita, ông Alexander Sapozhikov viết, là một lính nhảy dù có kinh nghiệm chiến đấu và là một công dân, tôi không thể bỏ qua cuộc chiến vì tương lai của quê hương. Tháng 11 năm 2019, ông Sapozhikov, 40 tuổi, được bầu làm thị trưởng Chita, một thành phố cách hồ Baikal khoảng 350 km về phía đông nam. Thông tin ông từ chức để ra tiền tuyến đã bắt đầu lan truyền trên các phương tiện truyền thông từ tuần trước. Không chỉ ông Sapozhikov, một số quan chức Nga khác cũng tình nguyện chiến đấu ở Ukraine sau khi nước này tiến hành lệnh tổng động viên một phần, huy động lính dự bị. Trong số này, nổi bật là cựu giám đốc cơ quan vũ trụ Nga Dmitry Rogozhin. Hiện nhân vật này đang chỉ huy một đơn vị tình nguyện ở Donbass, có nhiệm vụ hỗ trợ quân sự và kỹ thuật cho quân đội. Cùng chuyển qua các tin tức quốc tế đáng chú ý khác, hôm qua 21 tháng 11, Tổng thống Serbia Aleksandar Vučić và nhà lãnh đạo Kosovo ông Albin Kurti đã có mặt tại Bruxelles, Bỉ để tham gia cuộc đàm phán do Liên minh châu Âu làm trung gian liên quan đến tranh cãi biển số xe gần đây giữa hai bên. Tuy nhiên, cuộc đàm phán đã đổ vỡ. EU cảnh báo căng thẳng Serbia và Kosovo có thể sẽ leo thang thành xung đột bạo lực.
Phát biểu trước truyền thông, đại diện cấp cao của EU phụ trách chính sách an ninh và đối thoại, ông Josep Borrell xác nhận Serbia và Kosovo vẫn chưa thể đạt được thỏa thuận sau 8 giờ đàm phán. Vị quan chức cho biết ông đã đệ trình một giải pháp và nhận được sự đồng thuận của Tổng thống Serbia, nhưng nhà lãnh đạo Kosovo thì không. Tuy nhiên, ông Borrell nhận định cả hai bên đều có trách nhiệm cho sự thất bại của các cuộc đàm phán và bất kỳ sự leo thang bạo lực nào có thể xảy ra trong những ngày tiếp theo. Căng thẳng giữa Belgrade và Pristina leo thang sau khi Kosovo công khai kế hoạch loại bỏ biển số xe được cấp dưới thời nơi này còn là một phần của Serbia. Khoảng 10.000 tài xế ở Kosovo sẽ phải thay đổi biển số xe trước 21 tháng 4 năm sau. Những cá nhân không tuân thủ sẽ bị cảnh cáo, sau đó phạt 150 euro và cuối cùng là bị tịch thu biển số xe và phương tiện. Liên quan đến những diễn biến leo thang ở khu vực Trung Đông, sau khi Bộ Nội vụ Thổ Nhĩ Kỳ thông báo có 2 thường dân bị thiệt mạng trong một cuộc tấn công ở trạm kiểm soát biên giới ngày 21 tháng 11, Tổng thống nước này Recep Tayyip Erdogan tuyên bố chính quyền Ankara có thể tăng cường chiến dịch quân sự chống lại những nhóm nổi dậy người Kurd ở miền Bắc Iraq và Syria bằng cách bổ sung thêm một lực lượng bộ binh. Trên chuyến bay trở về từ Qatar, ông Erdogan nói với các phóng viên rằng hoạt động quân sự không chỉ giới hạn ở trên không. Nếu một nhóm nào làm xáo trộn Thổ Nhĩ Kỳ, chúng tôi sẽ khiến họ phải trả giá. Tổng thống Erdogan đã đề cập đến các cuộc không kích trong đêm do Ankara phát động nhằm vào nơi ẩn náu của lực lượng dân quân người Kurd. Theo hãng tin RT, Ankara luôn xem lực lượng này thuộc Đảng Công nhân người Kurd, một đảng phái có trụ sở ở Thổ Nhĩ Kỳ và đã tiến hành cuộc chiến tranh du kích kéo dài hàng thập kỷ để chống lại chính quyền trung ương. Ông Erdogan cũng cho biết sẽ không cảnh báo tình hình quân sự với Mỹ hay Nga vì cả Washington và Moscow đều hiểu rõ Thổ Nhĩ Kỳ sẽ hành động vào một ngày nào đó. Trước đó, vào ngày 21 tháng 11, các quan chức Thổ Nhĩ Kỳ thông báo về việc có một số quả đạn cối đã rơi xuống huyện biên giới Kakamis ở tỉnh Gaziantep. Các quả đạn bắn trúng một trường học, hại ngôi nhà và một chiếc xe tải gần trạm kiểm soát biên giới, đồng thời khiến 2 người thiệt mạng và một số người khác bị thương. Thổ Nhĩ Kỳ đã khẳng định vụ pháo kích này là do các chiến binh người Kurd thực hiện. Cập nhật tình hình ở Đông Bắc Á, mới đây Hàn Quốc bất ngờ lên tiếng nhờ Nga và Trung Quốc giúp đỡ trong việc ngăn chặn chương trình thử tên lửa của Triều Tiên, vì Seoul cho rằng các hành động của Bình Nhưỡng đang đe dọa đến hòa bình và ổn định của khu vực Đông Bắc Á. Thông tin vừa được trang RT đăng tải. Bộ Ngoại giao Hàn Quốc cho biết, đặc phái viên chuyên về vấn đề hạt nhân, ông Kim Gun đã tổ chức một cuộc điện đàm vào sáng ngày 21 tháng 11 với 2 đại sứ Nga và Trung Quốc tại Seoul là ông Andrei Kulik và ông Shin Hai-minh. Tại buổi điện đàm, ông Kim Gun đã yêu cầu Bắc Kinh và Moscow tích cực hợp tác trong việc thuyết phục Bình Nhưỡng kiềm chế các hoạt động thử nghiệm vũ khí và nối lại đàm phán với Seoul. Theo ông Kim, việc Triều Tiên phóng tên lửa đạn đạo xuyên lục địa hôm 18 tháng 11 đã vi phạm các nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Bộ Ngoại giao Hàn Quốc cho biết, với tư cách là thành viên thường trực của Hội đồng Bảo an, Nga và Trung Quốc có quyền phủ quyết bất kỳ nghị quyết nào trừng phạt Triều Tiên. Trước đây, Moscow đã từng kêu gọi Triều Tiên và Hàn Quốc giảm leo thang căng thẳng. Điều đó có nghĩa là Bình Nhưỡng sẽ ngưng thử nghiệm vũ khí hạt nhân và Liên minh Mỹ-Hàn cũng phải ngừng các cuộc tập trận quân sự chung trong khu vực. Tuy nhiên, phía Washington đã bác bỏ lời kêu gọi này của Moscow. Thưa quý vị, bên cạnh cựu Tổng thống Donald Trump và đương kim Tổng thống Joe Biden, mới đây nam rapper tai tiếng Kanye West là nhân vật tiếp theo tuyên bố sẽ tranh cử Tổng thống Mỹ năm 2024. Thông tin được tờ New York Post đăng tải mới đây. Trong một video đăng trên Twitter hôm 20 tháng 11, Kanye West cho biết nhà bình luận chính trị cực hữu người Anh Milo Yiannopoulos sẽ là người thực hiện chiến dịch tranh cử của anh. Cũng trong video, Milo Yiannopoulos được biết đến là thực tập sinh cho hạ nghị sĩ Đảng Cộng Hòa Marjorie Taylor Greene, đã cười trả lời rằng, vâng, tôi sẽ làm công việc đó. Hiện chưa rõ lời tuyên bố trên của Kanye West là ý định thực sự hay chỉ là lời nói đùa. Thông báo tranh cử Tổng thống được nam rapper 45 tuổi đưa ra sau khi tài khoản của anh được gỡ khóa. Trước đó, Kanye West đã bị Twitter cấm cửa vì các bài đăng bài Do Thái. Bê bối này cũng khiến West bị các thương hiệu lớn như Balenciaga, Adidas, Gap ngừng hợp tác. Hồi 2020, Kanye West từng tranh cử Tổng thống với tư cách là một ứng viên độc lập, nhưng chỉ nhận được 50.000 phiếu bầu.
Cùng chuyển sang các thông tin văn hóa xã hội nổi bật trên thế giới. Thưa quý vị, đôi gà Tây đến từ Bắc Carolina đã không phải bị xẻ thịt trong ngày lễ tạ ơn năm nay khi Tổng thống Mỹ Joe Biden phóng sinh cho cả hai theo truyền thống hàng năm của Nhà Trắng. Đôi gà Tây tên Chocolate và Chip, mỗi con nặng hơn 20 kg, đã đến thủ đô Washington DC vào cuối tuần qua và lưu lại khách sạn lịch sử Willis. Tổng thống Biden đã nói về cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ qua bài phát biểu chơi chữ dí dỏm sau nghi thức truyền thống. Các lá phiếu đã được bầu, chúng đã được đánh giá chất lượng, không có hiện tượng nhồi nhét, không có trò chơi gà vịt nào ở đây. Màu đỏ duy nhất trong mùa đông này có lẽ chỉ đến từ Commander, chú chó chăn cừu Đức của tôi, đã vô tình làm đổ nước sốt Nam Việt Quất lên bàn ăn. Đôi gà Tây Chocolate và Chip sẽ ung dung sống phần đời còn lại tại Đại học Bắc Carolina. Năm ngoái, ông chủ Nhà Trắng cũng đã phóng sinh đôi gà Tây đến từ bang Indiana. Truyền thống này có từ năm 1947, khi Tổng thống Harry Truman nhận nuôi con gà Tây do một nông dân gửi tặng. Đến năm 1989, Tổng thống George Herbert Walker Bush đã đưa việc phóng sinh gà Tây thành thông lệ. Tại Nhật Bản, chính phủ nước này vừa thông báo mở cuộc điều tra đối với Giáo hội Thống giáo, mở đầu quy trình pháp lý có thể khiến nhóm tôn giáo này phải giải thể. Thông tin được Reuters dẫn lời Bộ trưởng Bộ Giáo dục, Văn hóa, Thể thao, Khoa học và Công nghệ Keiko Nagaoka. Theo Reuters, giới chức Nhật Bản đã ra thời hạn buộc Giáo hội Thống giáo phải trả lời các câu hỏi về vấn đề tài chính và cơ cấu tổ chức trước ngày 9 tháng 12. Tùy thuộc vào kết quả điều tra, chính phủ Nhật Bản có thể ra lệnh giải thể đối với Giáo hội Thống giáo theo luật các tổ chức tôn giáo của nước này. Tính đến thời điểm hiện tại, hai tổ chức tôn giáo bị buộc phải giải thể ở Nhật Bản vì vi phạm pháp luật Aum Shinrikyo và Thánh thất Myokakuji. Trong đó, Aum Shinrikyo đã thực hiện vụ tấn công bằng khí sarin nhằm vào hệ thống tàu điện ngầm của thủ đô Tokyo vào năm 1995. Còn Thánh thất Myokakuji đã lừa dối những tín đồ bằng cách nói họ bị quỷ ám rồi thu phí trừ tà. Giáo hội Thống giáo được thành lập ở Hàn Quốc vào năm 1954. Tổ chức này được dư luận đặc biệt chú ý sau vụ ám sát cựu Thủ tướng Shinzo Abe hồi tháng 7. Thủ phạm cho rằng cố nhà lãnh đạo có liên hệ với Giáo hội Thống giáo. Tổ chức tôn giáo khiến mẹ người này dùng số tiền lớn để quyên góp, dẫn đến gia đình khánh kiệt và tan vỡ. Bên cạnh đó, cuộc điều tra nội bộ đảng cầm quyền LDP hồi tháng 9 cho thấy gần một nửa thành viên đảng có liên hệ với Giáo hội Thống giáo. Ở Italy, những người trẻ tổ chức hôn lễ trong giáo đường từ nay sẽ được chính phủ hỗ trợ kinh phí. Đó là dự luật vừa được các nhà lập pháp Đảng Chính trị La Liga thông qua nhằm làm sống lại truyền thống hôn nhân công giáo và khuyến khích người Italy lập gia đình. Cụ thể, những cặp đôi đủ điều kiện sẽ nhận được khoản hỗ trợ chia thành 5 đợt và được thanh toán hàng năm. Điều này nhằm tránh một số cặp đôi có ý định qua mặt chính phủ để nhận trợ cấp, sau đó lập tức ly hôn. Đôi vợ chồng mới cưới phải dưới 35 tuổi và có tổng thu nhập dưới 23.000 euro, mỗi người dưới 11.500 euro. Cả hai đều mang quốc tịch Italy và đám cưới được tổ chức ở Italy. Số tiền 20.000 euro hỗ trợ từ chính phủ sẽ được chi trả cho các khoản tiền tổ chức lễ cưới theo nghi thức công giáo, bao gồm trang trí trong giáo đường, hoa, sách kinh, lễ phục của cô dâu chú rể, trang điểm, chụp ảnh cưới và tiệc cưới. Theo cơ quan thống kê Istat, chỉ khoảng 47,4% số lượng đám cưới ở Italy năm 2019 được tổ chức trong giáo đường, giảm đáng kể so với 82% trong năm 1990. Trong số 75% người Italy theo đạo Công giáo, chưa đến 1/4 tham dự thánh lễ hàng ngày. Ý tưởng này góp phần mang trở lại những giá trị tôn giáo truyền thống trên bán đảo Italy. Thưa quý vị, ở Latvia, Bộ Giáo dục và Khoa học vừa công bố kế hoạch thay thế tiếng Nga bằng một ngôn ngữ châu Âu khác như một ngoại ngữ thứ hai trong chương trình giảng dạy của các trường học ở nước này. Những thay đổi này sẽ bắt đầu có hiệu lực từ năm học 2026-2027. Theo Bộ Giáo dục và Khoa học Latvia, những đổi mới trên sẽ góp phần giúp những người trẻ tuổi hội nhập đầy đủ vào môi trường giáo dục châu Âu, cũng như thúc đẩy việc học các ngôn ngữ quan trọng của EU, từ đó tạo ra nhiều cơ hội việc làm hơn trong khu vực. Giai đoạn chuyển tiếp kéo dài 3 năm sẽ cho phép các trường học tìm kiếm giáo viên mới hoặc đào tạo lại đội ngũ cán bộ giảng dạy. Ở Latvia, ngoại ngữ đầu tiên được giảng dạy từ lớp 1 phải là một trong những ngôn ngữ chính thức của Liên minh châu Âu. Hầu hết các bậc phụ huynh thường chọn tiếng Anh. Ngoại ngữ thứ hai bắt đầu được giảng dạy từ năm thứ 4 và được quyết định bởi cơ sở giáo dục.
Theo một cuộc khảo sát năm 2021, có hơn 300 trường học ở Latvia chọn tiếng Nga để giảng dạy ngôn ngữ thứ hai. Phần cuối chương trình hãy cùng đến Ai Cập làm quen với Eman Hamdi Saban, một nghệ nhân và chuyên viên thiết kế đồ họa đã tận dụng giấy cũ, chai nhựa để biến chúng thành đồ thủ công mỹ nghệ, vừa để trang trí cho ngôi nhà và góp phần hạn chế lượng rác thải gây ô nhiễm môi trường. Anh Eman Hamdi Saban, 41 tuổi, lớn lên với niềm đam mê đồ thủ công mỹ nghệ. Ý tưởng bắt đầu khi anh dùng giấy cũ, bìa cứng và bọt biển đã qua sử dụng, tạo ra một loại bột nhão, tạo hình cho các tác phẩm trang trí. Anh Eman Hamdi Saban, nghệ nhân người Ai Cập, nói, rác thải là một trong những nguyên nhân chính gây ra biến đổi khí hậu. Vậy thay vì làm điều gây hại, tại sao chúng ta không tạo ra thêm một đời sống mới cho giấy, nhựa và các loại rác thải, biến chúng thành những vật hữu ích? Thông qua những tác phẩm độc đáo từ nguyên liệu tái chế, Saban muốn truyền cảm hứng đến mọi người về ý thức bảo vệ môi trường. Các tác phẩm cũng giúp anh có thêm một nguồn thu từ việc bán chúng trên các sàn thương mại điện tử. Tái chế cũng là một hoạt động sáng tạo nghệ thuật. Như bất kỳ loại hình nghệ thuật nào, tôi hy vọng nó sẽ được chú ý nhiều hơn trong thời gian tới để chúng ta góp phần thay đổi môi trường. Cô con gái của Saban cũng rất thích nghệ thuật, thường cùng ông tạo ra các tác phẩm bằng nguyên liệu tái chế. Trước khi kết thúc chương trình, chúng tôi sẽ đưa quý vị đến hội chợ triển lãm Chelsea tại thành phố New York, Mỹ. Tham quan nơi đây, du khách sẽ có cơ hội đắm mình vào một không gian nghệ thuật mang tên Nhà máy vĩ đại, kỳ nghỉ ở đá vũ trụ của Aztec House, được những nhà thiết kế tạo nên từ công nghệ trình chiếu kỹ thuật số và biểu diễn ánh sáng trên không gian đa chiều. Những hình ảnh biểu trưng của kỳ lễ hội mùa đông như hoa tuyết, kẹo, sao băng và đoàn tàu có thể sẽ giúp khách tham quan khơi dậy tinh thần, lưu giữ những kỷ niệm năm cũ và đón mừng năm mới nhiều hy vọng. Mời quý vị khán giả cùng chiêm ngưỡng không gian nghệ thuật độc đáo này. Và đây cũng sẽ là lời chào tạm biệt của chúng tôi trong chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.